Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Giới thiệu cho các bạn lần đầu tiên vào kênh của mình là Lala Plus. Và đây là nơi mình chia sẻ về các kiến thức về ISO và các công cụ hữu ích cho mọi người. Cứ đều đặn là vào thứ 3 và thứ 6 hàng tuần thì mình sẽ ra các video cho các bạn. Quảng cáo vừa thôi ông Lala. Lulu à? Đợi mãi không thấy ông đâu nên tiện thể giới thiệu kênh luôn đấy mà. Thế đi đâu thế mà hết hải? Tôi vừa bị sếp giao việc, khoái quá nên chạy đến hỏi ông luôn đây. Việc gì thế? Khó nhằn thế cơ à? Sếp tôi bắt vẽ mấy cái lưu đồ cho công đoạn mua hàng ấy mà. Mấy bà chị bán hàng thì chỉ biết bán hàng mà thôi, không có biết vẽ về cái lưu đồ đâu. Nên ông sếp bắt tôi làm. Nhưng từ bé đến giờ làm gì có cái hoa tay nào đâu mà đòi vẽ. Huống gì sếp lại bắt tôi vẽ lưu đồ, mà nghe trong tiếng Anh hình như gọi là flowchart gì đấy. Vẽ lưu đồ không liên quan đến hoa tay nhá. Không cần phải có tài hoa hay năng khiếu hội họa đâu nha. Really? Cơ mà chứng tỏ ông không biết gì về flowchart phải không? Từ trước đến giờ bây giờ mới nghe thấy lần đầu tiên đấy ông ạ. Công cụ phổ biến như thế mà không biết á? Đáng nhẽ người làm chất lượng phải biết rất rõ về cái này chứ nhỉ? Thôi thì ngày hôm nay tôi sẽ nói cho ông biết về cái flowchart là gì nhá. Hiểu được nó rồi thì mới biết mà vẽ chứ. Ok, giúp tôi với ông ơi, không sếp tôi giết tôi mất. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nhá. What we do here is go back. Ê, Lala, tôi thấy lưu đồ có tên tiếng Anh là flowchart. Flow dịch là dòng chảy, chart là biểu đồ, sơ đồ, đồ thị. Thế đáng nhẽ ra flowchart phải gọi là đồ thị dòng chảy chứ nhỉ? Đấy là dịch về nghĩa đen, về cách thể hiện của lưu đồ thôi. Sẽ có các biểu tượng của sơ đồ này và nó diễn đạt theo một dòng chảy cụ thể. Cái này tôi sẽ trình bày ngay sau đây đây. Câu mà đầu tiên cứ phải thống nhất cách gọi của nó đã. Tiếng Việt thì thông thường người ta gọi là lưu đồ, nhưng có nhiều người, nhiều tổ chức gọi là sơ đồ quy trình. Ông và mọi người có thể lựa chọn cách gọi nào cũng được. Thế công ty ông gọi là gì? Công ty tôi không gọi là lưu đồ. À, thế là sơ đồ quy trình đó. Mà cũng không gọi là sơ đồ quy trình luôn. Công ty tôi gọi là lưu trình. Ồ. Nếu bạn để ý ở đây thì cách gọi này là cách gọi của hai cái tên ghép lại với nhau. Đó là chữ lưu và chữ trình, trở thành lưu trình thôi. Cơ mà rút kinh nghiệm mấy lần ông bảo tôi lên sử dụng tiếng Anh cho đỡ nhầm lẫn. Lần này thì tôi sẽ lựa chọn cách gọi tiếng Anh. Tên tiếng Anh á? Công nhận mọi lần thì đúng là tôi khuyên thế thật. Cơ mà lần này nếu mà sử dụng tiếng Anh á thì hơi vất vả đấy nhá. Có mỗi flowchart thôi mà làm gì mà vất vả. Không, nó có ít nhất 8 cái tên nữa cơ. Ô, sao mà nhiều thế á? Vì cái này ấy, rất phổ biến trong rất nhiều lĩnh vực. Nhiều ngành nghề ấy, mỗi ông lại thích đặt tên một kiểu. Cho nên cái tên flowchart ban đầu ấy, có rất nhiều biến thể. Theo như số liệu tôi nằm vùng ở rất nhiều ngành nghề và tổng hợp lại được thì chứng minh thư của nó rất đa dạng. Như là Process Flowchart, Process Map, Functional Flowchart, Business Flowchart Mapping, Business Process Model and Notation và Process Flow Diagram PFD. Ở một số lĩnh vực ấy, nó còn nổi tiếng với cái tên là Data Flow Diagram DFDS và một cái tên cực kỳ loằng ngoằng, Ununified Modeling Language Activity Diagram. Tên dài vãi đọc méo hết cả mồm. Làm sao mà dài bằng cái tên của bạn tôi ở châu Phi được? Thế á? Bạn ông tên là gì? Wetin be your name? My name na Kwazawaza Kwakwikwa Kwaza. Dabulaza. What? Abeg, wetin be your name again? Call am again. Wetin be your name? I say my name na Kwazawaza Kwakwikwa Kwaza. Dabulaza. Đấy, bạn tôi đấy.
Tôi vài hôm nay mới đi làm giấy tờ thì cái tên nó chiếm hết nửa trang giấy rồi còn đâu. Trở lại với cái tên tiếng Anh của lưu đồ nào. La ơi, nhiều tên thế này thì tôi biết gọi cái nào bây giờ? Tuy nhiều tên như vậy, nhưng thôi, trong lĩnh vực chất lượng ấy, thì ông cứ gọi là flowchart là ok rồi. Các tên vừa kể chỉ để ông và mọi người tham khảo thôi. Sau này gặp đỡ bỡ ngỡ, tưởng cái gì chứ thực ra đều là flowchart thôi, lưu trình thôi. Vậy flowchart cụ thể là gì hết nhỉ? Nó là một sơ đồ miêu tả các bước riêng rẽ có trình tự, một quy trình, hệ thống, hoặc kể cả là các hàm logic toán học, IT. Cả các hàm logic, toán học, tin học, IT nữa. Flowchart có tính áp dụng rất lớn, hầu như lĩnh vực nào cũng có thể áp dụng. Nhưng trong phạm vi của video này, chúng ta chỉ quan tâm đến quá trình hệ thống liên quan đến chất lượng thôi nhé. Dùng flowchart có mục đích sử dụng là gì nhỉ? Chúng được dùng rộng rãi ở rất nhiều lĩnh vực ngành nghề để lập tài liệu này, nghiên cứu này, lên kế hoạch này, truyền đạt này, và để cải tiến các quy trình thường là phức tạp. Nhưng nhờ flowchart nó được thể hiện dưới dạng sơ đồ rất đơn giản, rõ ràng và dễ hiểu. Nghe ông nói mà tôi tò mò quá. Không biết lưu trình hình thù flowchart này nó như thế nào mà nó tác dụng ghê gớm như vậy. Đây, tôi có trong tay vài mẫu đây, ông có thể tham khảo. Lưu trình sử dụng các hình thù cơ bản như là hình chữ nhật này, hình bầu dục này, hình thoi, hình tròn và một số hình cơ bản khác để diễn tả các bước, vị trí mối quan hệ, các mũi tên, chỉ thứ tự liên kết. Ui, tưởng gì khó chứ, các hình khối đơn giản thì tôi làm được. Tốt. Flowchart có thể là các biểu đồ được trình bày dưới dạng vẽ tay, hoặc bây giờ thời đại máy tính bùng nổ rồi, người ta sử dụng rất nhiều phần mềm hỗ trợ, tạo ra các lưu trình nhiều bước này với nhiều loại khác nhau, rất bắt mắt và hữu hiệu trong công việc. Các tôi phải sử dụng phần mềm cho nó nhàn đúng không ạ? Thời kỳ 4.0 rồi mà. Tùy vào mục đích sử dụng và các loại hình phức tạp flowchart thì ông có thể lựa chọn sử dụng phần mềm, và các loại phần mềm cũng rất đa dạng trên thị trường. Nhưng đối với tôi ấy, ở công ty ấy, thì tôi dùng Word, Excel là vẽ được rồi. Thế á? Microsoft Office mà cũng làm được à? Được chứ, vì flowchart được tạo ra từ các hình thù cơ bản mà. Mà hình thù cơ bản ở trong Word ấy thì có một đầy, tha hồ dùng luôn. Vậy việc sử dụng lưu trình flowchart có tác dụng gì đối với hệ thống nhỉ? Tác dụng của nó là giúp bạn hiểu hơn về một quá trình hay hệ thống vận hành ra sao bằng những hình học đơn giản. Từ đó bạn có thể nhìn ra được những điểm yếu, điểm còn thiếu. Và ông đoán xem sau đó chúng ta có thể làm gì? Để đưa ra hành động và đối sách kịp thời phải không? Đúng vậy, từ đó có thể nghiên cứu và cải tiến quá trình, hệ thống hiệu quả hơn. Và đặc biệt, trong hệ thống quản lý chất lượng, chúng ta phải dùng flowchart rất nhiều nha. Thật á? Thật luôn. Thông thường, theo tôi được biết ấy, ở rất nhiều công ty, người ta sử dụng các lưu trình flowchart để ở trong quy trình nội bộ. Để flowchart trong quy trình nội bộ để làm gì ấy? Khi có một lưu trình tổng quát flowchart ấy trong một quy trình nội bộ ấy, thì khi đọc tài liệu đó ấy, ngay ban đầu người nhân viên sẽ hình dung ra ngay được tổng quát toàn bộ quá trình diễn ra như thế nào. Sau đó thì họ mới đọc các điều khoản tiếp theo để hiểu cụ thể hơn. Đó là một ứng dụng rất hay của flowchart đối với việc truyền đạt cho hệ thống quy trình nội bộ trong công ty. Ngoài ra, flowchart cũng là một công cụ giúp bạn thỏa mãn cái nguyên tắc tiếp cận theo quá trình Process Approach của ISO 9001. Cái này thì mình sẽ làm một video chia sẻ sau nhá. Như vậy là tôi đã giới thiệu xong về flowchart, lưu trình cho ông và mọi người rồi đó. Tôi thấy lưu trình flowchart hữu ích thật. Nhìn nó đơn giản hóa vấn đề thật. Thảo nào nhiều lĩnh vực áp dụng. Cơ mà khoan đã. Nhưng tôi vẫn chưa biết cách vẽ flowchart như thế nào không ạ? Vậy thì ở video sau tôi sẽ hướng dẫn cụ thể ông và mọi người cách vẽ flowchart như thế nào nhé. Nhớ ấn theo dõi kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha. Hẹn gặp lại mọi người ở video sau nha. Bye bye. Savannah.